Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Adi Phương. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm món ngô chiên. Ở đây mình sử dụng ngô hộp. Với cách mình làm ngô hộp như này thì là mình về chỉ việc khui hộp ra, làm đổ nước đi là mình có thể dùng được ngay, mình không cần phải luộc nữa. Vì ngô này là đã chín sẵn rồi. Cái thứ hai các bạn cần chuẩn bị đó là mình có sử dụng 4 loại bột. Đây là có bột chiên giòn này, bột béo, bột năng và có thêm một loại bột nữa đó là bột sư tử. Các bạn pha tỷ lệ như này cho mình nhá. Cứ 5 muỗng bột chiên giòn thì các bạn sẽ lấy 1 muỗng bột béo, 1 muỗng bột năng và 1 muỗng bột sư tử. Mình sẽ trộn bột luôn cho các bạn này. Những cái bột mà mình làm bột tổng hợp như này các bạn này, mình sẽ làm được rất là nhiều món, như là món khoai chiên này, ngô chiên, nem chua rán, sẽ cần sử dụng đến các loại bột này nhiều. Rồi gà chiên xù, một muỗng bạn này, 2, bạn cho 1 muỗng bột béo nhé. Thêm 1 muỗng bột năng này. Cùng các bạn thêm cho mình 1 muỗng bột sư tử nữa. Trộn đều bột lên. Và chúng ta đã được một hỗn hợp bột. Trộn bột xong chúng ta khui ngô nhá. Các bạn bỏ vào dây, lọc hết nước của nó đi. Mình đổ cái hỗn hợp bột vừa rồi mình trộn này vào này. Các bạn trộn đều lên cho mình nhé. Sau khi trộn xong các bạn để cho bột và dính vào ngô khoảng tầm 15 phút. Thì sau đó mình mang đi mình chiên. Bạn dây hết cái bột còn lại ở trên ngô đi này, để lúc chiên nó không bị ra dầu, còn ngô nó sẽ mịn. Đó, như thế này là được bạn ạ. Ngô đã trộn đều
Mình để đây cho ngấm bạn nhé, 15 phút. Sau đó mình sẽ chiên. Sau khi ngô đã ngấm hết như này thì các bạn là bỏ chiên. Đây là mình đã để được 15 phút rồi này. Dầu sôi, các bạn đổ vào nhé. Các bạn cho ngô vào đừng đảo ngay nhé. Nếu mà đảo ngay thì cái bột của ngô nó sẽ vụn ra vì nó không dính hết vào ngô. Các bạn cứ để một phút như này. Trao nhẹ nó lên. Lúc chiên này thì chỉ cần lửa vừa, không cần phải to mảnh. Ngô đến khi nào nó đến nổi, cái ngô đã chín. bột bám vào hạt ngô rất là chắc, ngô giòn đều, màu sắc cũng thật là đẹp. Chúc các bạn thành công với món ngô chiên này.